Vị đồng đạo, đây tôi xin đọc bài Thu Đã Cuối. Nam mô A Di Đà Phật. Thu đã cuối bất lai giai thời, xét quải lòng chánh nổi thương tâm. Cánh tràng thôn thức đứng nằm, phiền ba xe ngựa ô âm bên tai. Nguồn mây bạc cuốn quay mũi giết chấm vào yên chi tiết ngại ngùng. Cũng một bầy ngơ ngác cõi tùng còn xa, thấy tăng sĩ thiệt thà chi dội đem lòng ích kỷ hại nhân. Ôi đời rùng rùng xóa bỏ Phật thần thánh tiên, làm cho lão nửa quyền nửa tôi, ước sao mình như cội trên trăng đặng soi khắp cả trần cho người trong tối đắng lặng điên buông. Kể đến lúc băng ngàn đất khắp, đem thân này cắt mạch sầu thông, dầu ai trao đổi nhưng nghĩ lại sao tim phổi biết gốc lành sao cội không dình. Ngã ngào tiếng kể lời kinh, ơn nhờ chư Phật quay thân giáo truyền. Trải một lúc còn ba sông dày, chắc nhân sanh sẽ thấy việc chi. Trời đã sắp đặt ly kỳ, tới ngày cá qua âm mì biết hóa cho kẻ khát khao đạo đức, danh thắng tài thơm rực non sông. Theo đòi học cổ của ông, nguồn dân kêu gọi người đồng tâm tu. Lòng đừng chấp mối thù chi cả, lũ bảo tàng tất tả nay mai, bấy lâu khoe giỏi khoe tài.
lời ta nói có ngàn lắm nhỉ, để đây rồi chúng quỷ hiểu lầm điều đàn trôi khúc quyền thâm nhà nghề chọn ban tri âm đâu nào. Dòng tăng sĩ thanh thao nhưng kiện hàng đã lâu sông giếng cạn mòn, cỏ cây khô heo thôn giòn nay nhờ mưa đồn mà còn khát khao. Ngày đến đây gió hào ào thổi, ngấn mình ra nhìn ngọn đông phong, thầm minh nhờ gió dùng công, còn ta nhờ được mũi mồng bay tan. Khuyên gió dắt kẻ lòng lang xoáy để đức lành ta rải khắp nơi, non sông rực rỡ chói ngời mảnh gương Phật đạo soi đời cổ kim. Nhân loại sẽ khói chìm bảy nguyện độ siêu thân, kể chi miệng mối lưỡi lần mặt tình thế sự kêu thằng hay ông cha chia rẽ phải đồng tâm lực của dòng vàng đánh thức bốn chấn hưng Phật giáo học đường dưới trên hòa thuận chọn đường quy nguyên. Tái tăng sĩ gây thiền quyết lắm lòng vui bờ xuống thẳm lên đèo dầu gặp lắm hầm băng từ biên dân niềm quyết lao khỏi rừng đâu nản chi mà ngừng việc phải cuộc tang thương biến cải cánh trần bất mình đeo đấm pháp thông chờ con gió tành sẽ lòng bước ra thấy thiện tinh trang hòa giọt luyện tâm não nồng chành nghĩ ta dời chiêm trời dừng ô chiều mới bày con chiêu chích cả đời nhàn thân. Còn một đoạn mưa tầm nắng sau trải qua rồi việc dở quá hay thế gian sẽ biết thánh tài bế bồng con dài bài kể ca. Ai mà được trông qua cảnh ấy cội phúc nhà tạo lấy mà nhờ thương đời ta ít lời.
Phật tăng sĩ này tăng gió bụi miệng tổ lòng thảo cuối ta bà theo đời gương phẩm thích ca nhất đêm tâm trí tâm răng đào màu cả dạng vật chung bầu đồng sinh ba cung dương tranh quyền đoạt lợi đón đương sẽ dành ta nguyện một lời hành tranh đạo chẳng phải người thông thạo quan toàn nhưng mà tình lãnh nàng tu thân nguồn bạch thủy trong ngần mắt mẹ múc rưới vào độ kẻ chúng sinh thần thông phép Phật muôn nghìn cõi lành nắm chặt mắt mình thành nay tăng sĩ có lời kêu gọi dùng tinh thần chống chọi quỷ tà đừng cho chúng đến gần ta nhân sanh còn hỡi ngà ngà dứt sai Phật tiên thanh muôn loài giang vật cũng ở trong quá đất dừng gầy siêu thăng nhẹ tách đường mây trầm lung quang nghiệt càng gây thêm hoài ta chỉ lúc tầm đài nguyệt kiến cho rồi chuyên sai lầm định thần dẹp hết tà tâm quần lai bốn tánh thần khâm quý nhường bỏ cái tánh tự còn tự trọng gắm cuộc đời cái bóng đời đầu ngưỡng dòng đất trời minh chứng tấm lòng thành quyết dựng đạo đời đôi điều hòa nhã nơi nơi thân này mới chịu ngồi ngơi thạch bàn lòng trẻ thảo biết đoàn biết cách vĩ giác phàm mê mệt đâu này băng rừng dẹt phá gốc gai đưa người lương thiện đến ngay niết bàn thấy biển khổ đau thuyền ra cứ vớt sanh linh miễn cho ba tánh vẹn mình hết cần bệnh tật hết tinh đạo tà quý nhờ nước ma mắt mẹ xin Phật ban cho kẻ lòng chim con thì uống nước trong người con mà
quay đầu nghe tiếng chuông ngân, trở về nơi cũ cho gần Phật tiên. Thấy sanh chúng quá ghiền cảnh tộc, nên nhiều lần dục thúc muốn dân. Bạch Trinh dựng lấy nghĩa nhân, muốn về cõi Phật lập thân cõi trần. Vượt cảnh khó muôn phần ưu án, gành ghét hàng thì thảm muôn bề. Khuyên trong nam nữ chờ quê, cúi đầu thiền niệm trong về Tây Phương. Tu cho kẻ bảo không nhường, đẹp lòng cha mẹ. Nam mô A Di Đà Phật.